Chào tất cả quý vị các bạn đã đến với kênh Món Ngon Tại Nhà. Và hôm nay mình vừa hoàn thành xong cái món đó là đầu bắp áp chảo. Đây là một cái món chay ngon thanh đạm, chúng ta ăn để cung cấp những cái loại chất dinh dưỡng từ rau xanh cho cơ thể mình. Đây mình vừa hoàn thành xong. Đậu bắp của mình rất là ngon nha, nó vừa chín tới, không có mềm quá mà cũng không có chín quá mọi người, chín cũng vừa thôi. Đó, ăn nó còn khoảng hơi sống sống chín chín nè, rất là ngon nha. Đó là những trái đậu bắp non á, mình đã áp chảo nè. Đặc biệt á, là mình chấm với cái phần này là cái phần nước mắm chai, rất là ngon và nó sền sệt như nè quý vị. Đó, thì để nè quý vị xem nè, nước mắm nó hơi có cái vị chua chua ngọt ngọt, nó đậm đà lắm. Chúng ta để thực hiện như thế nào thì mời tất cả quý vị các bạn cùng vào bếp thực hiện cùng mình nhé. Rồi quý vị ơi, bây giờ mình xin được phép giới thiệu cái phần nguyên liệu để thực hiện món đậu bắp áp chảo cùng với nước chấm chai siêu ngon nha quý vị. Trước tiên thì quý vị cũng chuẩn bị cho mình đó là 200g đậu bắp. Đậu bắp này quý vị chuẩn bị đậu bắp non nha, nó rất là xanh non luôn, mới mua, người ta mới hái về luôn nè quý vị. Bên cạnh đó thì quý vị cũng chuẩn bị cho mình một số cái gia vị để mình làm cái món đậu bắp áp chảo và nước chấm chai. Đó là đây là quý vị chuẩn bị cho mình nước tương nha, nước tương loại ngon nhất có thể. Đó, bên cạnh đó thì quý vị cũng chuẩn bị cho mình đó là một tép tỏi và một trái ớt. Nếu bà con nào ăn thuần chay á thì chúng ta thay thế bằng hành bao rô. Và ở đây mình cũng có sử dụng bột năng, bột năng nha quý vị. Đó, rồi ở đây là đường cũng như là giấm. Nếu quý vị không có bột năng thì chúng ta sử dụng bột bắp cũng được luôn. Đó, thì tương ớt và bột ngọt. Nếu quý vị không sử dụng bột ngọt thì sử dụng hạt nêm chai cũng được nha. Đó, thì giờ nguyên liệu đã đầy đủ rồi, giờ chúng ta sẽ thực hiện thôi. Quý vị ơi, bây giờ chúng ta sẽ chuẩn bị cái phần đậu bắp. Thì lưu ý với quý vị là đậu bắp để làm cái món áp chảo này ngon á, quý vị sẽ chọn những loại đậu bắp thiệt là non nha, càng non càng tốt thì chúng ta ăn càng ngon. Thì mình đã chọn ở đây là 200g đậu bắp nè quý vị xem nè, những trái đậu bắp rất là non. Đó, thì đậu bắp non á, thì quý vị nhìn là biết ngay là nó khoảng một lóng tay mình thôi. Đó, người ta cắt đi hái đem bán thì chỉ lóng tay thôi. Những đậu bắp mà nó già quá lứa thì quý vị thấy cái hột nó sẽ găng lên nè. Đó, như trái này to nè, nó muốn hơi già rồi đó. Đó, như vậy là người ta đã ấy rồi nè, nó hơn một lóng tay mình nè, mình cứ đo như vậy là cũng được đó quý vị. Đó, đậu bắp non thì sẽ rất là ok. Mình làm cái món này nó sẽ rất là ngon, thì quý vị lưu ý để chọn được những trái đậu bắp ngon để mình làm cái món áp chảo này nha. Thì đậu bắp mua về á, thì chúng ta nên bỏ cái phần đầu này đi, các bạn để cũng được nhưng mà nó sẽ không có ngon. Đó, mình chịu khó mình cắt bỏ nhẹ cái phần đầu này đi, giữ lại cái phần như vậy, nhưng mà giữ lại nguyên trái nha quý vị. Chúng ta đừng có bỏ luôn cái cắt nó làm hai thì nó sẽ không ngon lắm. Tại vì mình lựa đậu bắp non á, những trái đậu bắp nó non như nè, non nhiễu nè, ăn rất là ngon, rất là ngọt. Đậu bắp này thì ăn rất là tốt cho sức khỏe quý vị, đặc biệt là những cái quý ông bà cô chú mà bị cái dạng đau khớp rồi đó. Đó, mình thấy ăn cũng rất là tốt, nó cung cấp cái chất nhờn. Đó, thì chúng ta cứ nhẹ nhàng chúng ta cắt từ từ thôi. 200g đậu bắp ăn là cũng rất là ngon. Lâu lâu thì mình ăn chay á, ngoài tàu hũ rồi nè thì mình cũng cung cấp một số cái chất khác trong cơ thể mình. Phải ăn rau nhiều thì nó tốt nha quý vị. Đó quý vị. Đó, thì chúng ta làm rất là nhanh thôi mà lại có một cái món ăn thanh đạm và rất là bổ dưỡng cho cơ thể mình. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu áp chảo cái món đậu bắp của mình. Đậu bắp thì nói về áp chảo thì chúng ta cũng để cho cái chảo nóng lên, chúng ta để tay hơi hơi vậy nè. Đó, khi mà thấy cái hơi nóng cái tay mình lên đó, rồi nó chảo đã nóng rồi
chúng ta cho dầu vào. Để làm món áp chảo này chúng ta để ít dầu thôi nha mọi người, nó khoảng 2-3 muỗng dầu là được rồi, để cho nó chán đều cái chảo mình. Đó, các bạn dùng một cái đầu đũa nè, chúng ta cứ cho nó đều cái chảo mình ha các bạn. Đó. Chán cho nó đều đi. Tại vì cái món này là áp chảo, chúng ta không có để dầu nhiều được. Đó rồi, bây giờ chúng ta sẽ cho đậu bắp của mình vào. Thì lần lượt các bạn cho vào nha. Cái chảo mình nó to, mình sẽ cho hết vào luôn, tiếp cho nó đều ra. Chịu khó đảo nha mọi người, chịu khó chở những cái đậu bắp chúng ta nè. Đó, để cho nó vàng nè. Các bạn nào kỹ thì chở từng trái, còn mình thấy nó hơi lâu á nên mình chở gì luôn cũng được. Đậu bắp mình mới để vô nó chưa có mềm đâu, nên mình áp chảo như gì cũng được. Các bạn lưu ý là nhẹ tay thôi nha, chúng ta đảo vậy nè, nhẹ tay thôi. Thì lúc này cái đậu bắp mình còn cứng á, nên mình đảo nhẹ tay được, để khi nào nó đến nó vàng luôn lên nó sẽ rất là ngon. Đó, mọi người ơi, bây giờ cái phần đậu bắp của mình nó đã được rồi nè. Nó quý vị thấy nó hơi vàng vàng này nè, nó như vậy là nó đã chín nè. Nó có hơi cháy xém một chút xíu đây nè, những cái góc cạnh như là được. Mình thì thích ăn nó hơi sống chín thì cái đậu bắp mình nó sẽ giòn và rất là ngon. Nếu cô chú anh chị nào mà thích nó chín hơn chút xíu nữa thì chúng ta có thể để cho nó vàng hơn chút xíu nữa nha. Đó, riêng mình thì gia đình mình thích ăn hơi sống chín. Tại đậu bắp này mình ăn sống nó hơi giòn giòn cũng rất là ngon. Đó, như vậy là được, nó hơi cháy xém như vậy nè. Đó là ok. Đó là mình đã xong phần áp chảo rồi đó. Đó, giờ mình sẽ gấp ra nha mọi người. Đậu bắp mình nó cũng chín tới rồi đó, nó còn khoảng 80% là chín, còn 20% là sống. Vì bởi vậy mình ăn nó rất là giòn, nó rất là hấp dẫn. Mà cái đậu bắp mình nó vẫn còn xanh như vậy nè, rất là ngon nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi chuẩn bị cái phần nước chấm nha mọi người. Rồi bà con cô bác ơi, giờ chúng ta sẽ sử dụng cái phần tỏi. Phần tỏi thì chúng ta phải cho nó dập ra, thì khi mà tỏi nó dập á thì chúng ta băm ra thì nó có cái tinh dầu tỏi, chúng ta để cho nó thơm hơn nha, nó ra nhiều hơn. Đó, sau khi mà chúng ta đã xử lý cái phần tỏi băm nhuyễn ra rồi thì chúng ta cũng băm luôn cái phần ớt nha mọi người. Ớt thì tùy mọi người thôi, nếu không thích sử dụng ớt trái thì chúng ta có thể sử dụng ớt bột. Đó, rồi có sử dụng hai loại luôn cũng được, tùy vào thích cay ít hay cay nhiều hơn của mọi người nha. Đó. Mọi người ăn không được cay nhiều thì chúng ta sử dụng ớt Đà Lạt, cũng có lên màu đẹp mà chúng ta ăn nó ít cay. Chúng ta cũng băm nhuyễn ra luôn. Rồi, quý vị ơi, bây giờ chúng ta sẽ chuẩn bị cái phần nước chấm của mình. Thì trước tiên á, thì quý vị chuẩn bị cho mình đó là nước mắm chai. Nước mắm chai mình sử dụng loại mà ngon á, nó sẽ cho phần nước chấm mình hấp dẫn hơn. Ở đây mình sẽ sử dụng một muỗng nước tương. Đó, kết hợp với là đường. Đường thì mình sẽ cho thêm là 2 muỗng đường nha, 2 muỗng đường lưng. Đó, thì chúng ta quậy đều ra. Thì để trung hòa cái phần nước tương cũng như đường của mình á, thì chúng ta sẽ cho thêm khoảng nửa muỗng có bột ngọt. Nếu quý vị không thích sử dụng bột ngọt thì chúng ta có thể sử dụng hạt nêm chai từ nấm cũng rất là ngon. Tiếp theo á
thì mình sẽ cho cái phần nước vào. Đó, thì ở đây mình sẽ sử dụng 1 muỗng nước, 2 muỗng nước, 3 muỗng nước. Đó, thì mình cứ quậy đều lên. Rồi tiếp theo nữa thì quý vị cho mình vô một khoảng nửa muỗng muối nha. Rồi bây giờ quý vị cho mình tương ớt vào luôn, khoảng 1 muỗng tương ớt. Đó, thì cứ quậy đều nha quý vị. Đó, sau khi mà chúng ta cho cái phần tương ớt vào thì chúng ta sẽ nêm thử nha quý vị. Nêm thử coi cái vị mặn và cái vị ngọt nó vừa với chúng ta chưa, thì chúng ta sẽ gia giảm thêm cái lượng đường và cái lượng muối cũng như là nước tương, mình nêm thử nha. Đó, thì cái nước chấm mình á, cái vị mặn nó vừa, nó hơi ngọt ngọt chút xíu, tại vì mình hơi hướng cái vị ngọt á, để cái món ăn của mình hấp dẫn hơn. Tại vì mình là người miền Tây, mình cũng thích ăn ngọt ngọt chút xíu. Nếu các bạn nào không thích thì chúng ta có thể cho thêm một xíu muối và một xíu nước tương vào nha. Rồi bây giờ mình sẽ thực hiện bước kế tiếp. Rồi tiếp theo là quý vị bắt cái chảo lên cho mình nha. Rồi chúng ta sẽ bắt lửa lên và cho cái phần hỗn hợp chúng ta vừa pha vào. Bây giờ sau khi mà cái phần hỗn hợp của mình nó đã sôi lên rồi, đó, tiếp tục là quý vị cho mình vào, đó là pha cho mình một cái phần nửa muỗng cái bột bắp hoặc bột năng á, là chúng ta bỏ nửa muỗng vô, thì chúng ta quậy với khoảng 1 muỗng nước đó, cho nó tan ra như thành một cái lượng dung dịch như thế này, thì chúng ta cũng bỏ vào nha. Rồi chúng ta sẽ quậy nhẹ quý vị, nó phải thành một cái, nó sẽ sệt lên gì nè. Lúc này thì chúng ta tắt bếp đi. Rồi giờ quý vị sẽ cho mình đó là giấm vào nha. Giấm đó. Mình sẽ cho 1 muỗng giấm vào nha quý vị. Mình hòa tan luôn. Nó thấy nó hơi kẹo kẹo vậy đó, mình cho 1 muỗng giấm vào nữa là nó vừa lắm đó quý vị. Đó. Sau khi mà, tại sao mình cho giấm vào sao? Tại vì khi cho giấm vào mà lúc mà mình đang nấu á, nóng quá nó sẽ bốc hơi cái phần giấm mình hết. Đó, lúc mình cho vào thì mình cũng nêm lại một chút xíu nha quý vị, coi cái độ chua của mình cần thiết chưa. Cái này là phải nó hơi chua chua ngọt ngọt nha quý vị. Nếu quý vị không có sử dụng giấm á, thì chúng ta có thể sử dụng chanh cũng được. Mình sẽ nếm lại cái nữa. Đó, đối với mình thì cái độ chua chua ngọt ngọt nó đã đủ. Nếu các bạn mà thấy chưa đủ độ chua hay gì đó thì chúng ta có thể thêm vô lúc này nè, chúng ta thêm một ít giấm nữa. Hoặc là thấy độ ngọt mình chưa đủ, mình lúc này cũng cho thêm một miếng đường cũng được nữa nha quý vị. Rồi bây giờ xong rồi mình sẽ cho cái phần tỏi ớt vào. Đó. Rồi vậy là xong cái phần nước chấm của mình. Mình cho tỏi ớt sau này nó sẽ giữ được cái phần tinh dầu tỏi á. Ớt mình nguyên chất á, nhìn nó rất là ngon và hấp dẫn, để mình chấm cái món áp chảo của mình. Đó, rồi nước chấm chúng ta đã xong rồi đó quý vị. Rồi bây giờ mình sẽ múc ra nha mọi người. Múc ra một chén. Cái này là vừa đủ một chén với 200g 200g đậu bắp áp chảo của mình, vừa đủ đó mọi người. Nếu mọi người muốn làm thêm nữa thì chúng ta tăng thêm cái phần nguyên liệu lên.
Đây, giờ mình sẽ thưởng thức cái thành quả của mình ha. Sau khi mà mình làm hoàn thành xong rồi nè, cái món đậu bắp của mình nó chín vừa tới, vừa ăn thôi, rất là ngon nha. Bây giờ mình sẽ thử cho mọi người xem. Nó chọn cái đậu bắp mà áp chảo nó hơi như vậy nè, nó sẽ rất là ngon. Ta sẽ chấm chung với cái phần nước chấm của mình á, chua chua ngọt ngọt sền sệt nè, có cái vị tỏi nè. Nếu bà con nào không ăn thuần chay thì chúng ta bỏ tỏi nha, chúng ta để ớt thôi, có thể thay thế bằng tiêu cũng rất là ngon. Đó, chấm như vậy nè, rất là hấp dẫn ha. Thì cảm ơn tất cả quý vị các bạn đã luôn ủng hộ kênh Món Ngon Tại Nhà. Nếu thích nhớ đăng ký kênh để khi mình lên video mới nhất á, các bạn sẽ xem được đầu tiên nha. Xin chào và tạm biệt tất cả quý vị các bạn luôn ủng hộ kênh mình. Chào tạm biệt bà con.